Rồi, em xin chào tất cả anh chị em nha. Hôm nay mới vệ sinh xong con máy Govin nè. Con này Govin sắt nha. EC03. Con này là còn zin từ A tới Z luôn á. Chế nó cũng đẹp lắm, chế đẹp. Cái bầu bơm này nó hơi tan nha anh chị. Nãy giờ em vùi rửa dữ lắm đó, làm biến rồi. Mệt quá, trễ. Có chồng chùi chưa có kỹ hùng quá. Tối quá. Con này đời đầu nha. Con này chạy thôi má ơi luôn. Bầu bơm này lớn lắm nha. Cái ống thì vẫn là 34 như mấy cái ống kia nhưng mà nó lớn lắm, nó cái bầu lớn hơn. Cái này có dây bằng hút nó là 25m nha, đẩy cao nó là 43m. Còn lưu lượng thì 0,12mm khối nè. Gì ta, em không hiểu luôn. Là cái này nó bơm này lẻ lắm nha, 12 mét khối là như ta, em không biết luôn á, anh chị biết thì ấy cho em không biết luôn. Cái bu di là còn zin cái nó luôn á, cái máy nó còn zin hết luôn á, nhưng mà con cá nó bị tan một lum nè, nhìn nó xét nó ghê quá không. Đó, con ốc bô còn đẹp quá trời, vuông băng luôn á. Cái này nếu mà cái máy này mà ai mà mua, anh chị nào mua mà muốn em dặm sơ cái nền này nè với cái bô này á thì em sẽ dặm lại cho, chứ giờ em để zin đó, tại nhiều lúc có người kêu xong để zin đi rồi sơn lại, bởi vì thôi thấy em để zin luôn. Cái bình xăng trên là zin của nó luôn nha, cái này là zin không lai bất cứ cái gì hết luôn, không có lai gì trong đây á. Máy này chạy giòn lắm nha, nổ giòn lắm. Đây em nổ thử cho anh chị xem nha. Nổ giòn ghê lắm. Gen ti nhỏ quá. Em ăn gen ti. À quên, nó con máy này á, cái bộ chế của nó là chế gì? Cái gì? Mikuni. Mikuni là cái dòng này là dòng đời đầu hồi xưa đẳng cấp lắm nha. Nè con ốc này, con ốc chỉnh gió nè, là cái chế này nó chỉnh như xe Honda mình vậy đó, chứ nó không có chỉnh giống như là những cái dòng máy cắt cỏ kia nha. Máy cắt cỏ mà mình dặn con này ém vô là nó thiếu xăng đúng không, còn cái này dặn ém vô là nó dư xăng nha. Đó, còn ốc Venti nằm đây. Chế này dễ làm lắm, cái gan xe Honda, anh nào mà gành xe Honda chỉnh này, nhưng mà gành xe Honda với chiên hay thì mới được nha, chứ chỉnh theo xe 4 thì là cũng không được nữa. Nhỏ quá. Lớn xuống. Nhỏ dữ ta. Để em dặn lớn lên xíu rồi em bớt xuống.
là bằng đã lắm. Vô bãi, nhưng mà vô bãi nó khác ha, vô bãi nó khác ha. Xin chào.